Xin chào các bạn, trong video này tôi sẽ chia sẻ cho các bạn cái nội dung là cấu trúc của một cái chương trình lập trình Arduino. Theo cái quan điểm cá nhân của tôi, chương trình Arduino sẽ có 3 phần chính. Thì đây là ý kiến cá nhân thôi ha. Thì một số bạn khác sẽ có những cái chia sẻ khác. Tuy nhiên đối với tôi đây là 3 phần chính. Chúng ta có thể phát triển thêm từ những chương trình con khác nữa. Thì cái đó thì mình sẽ tính sau. Thì bây giờ 3 phần chính gồm những cái phần nào? Cái phần mà quan trọng đầu tiên đó là phần 1. Phần 1 này sẽ cho phép chúng ta khai báo các cái phần tử được sử dụng ở trong cái chương trình của chúng ta. Những phần tử này có thể là những cái ngõ vào, ngõ ra của Arduino, nghĩa là input, output hoặc là analog vân vân. Hoặc có thể là chúng ta khai báo những cái biến sử dụng trong chương trình để cho phép chúng ta lưu các cái giá trị tính toán vân vân. Trong phần này tôi sẽ chia sẻ một số video liên quan. Cụ thể là các bạn sẽ phải tìm hiểu về cái cách đặt tên của biến. Thì tại sao chúng ta phải đặt tên biến? Thì bởi vì trong Arduino chúng ta sử dụng có rất là nhiều ngõ vào và ngõ ra. Vì nếu chúng ta mà không đặt tên thì chúng ta sẽ dễ nhầm lẫn, đúng không? Thì chúng ta sẽ đặt tên làm sao mà cho chúng ta có thể là quản lý được tất cả các thiết bị ở trong chương trình. Bên cạnh đó là đặt tên cho chương trình có thể chạy được. Có nghĩa là chúng ta đặt tên sai thì nó sẽ không chạy ha. Cái quy tắc đặt tên thì tôi sẽ giới thiệu trong bài video tiếp theo. Bên cạnh đó sau khi chúng ta tính toán xong thì dữ liệu sẽ đưa vào một cái biến. Thì cái biến đó nó sẽ phụ thuộc vào cái độ lớn. Ví dụ như chúng ta không thể nào chứa một cái lượng nước là 10 lít ở trong một cái bình 5 lít được. Thì cái khai báo kiểu biến của Arduino cũng tương tự. Chúng ta phải khai báo làm sao mà cho nó sử dụng phù hợp nhất, không được thiếu mà cũng không được quá thừa cái độ lớn của kiểu biến. Giống như chúng ta chỉ chứa 10 lít nước mà chúng ta đi mua một cái bộ 1000 lít nước thì nó không hợp lý cho lắm. Cái việc này nó sẽ làm cho cái bộ nhớ của vi điều khiển sẽ không được khai thác tối ưu, dẫn đến chúng ta phí cái tài nguyên của vi điều khiển. Thứ ba ở trong cái phần 1 này đó là chúng ta sẽ gán này là gì? Gán này là khai báo các cái chân sử dụng của Arduino. Ví dụ như khai báo các cái chân để cắm đèn led, các cái chân để đọc cái tín hiệu analog giống như là cảm biến ngõ vào hoặc là chúng ta khai báo để gán giá trị cho một cái biến nào đó để chúng ta tính toán cho nó dễ vân vân ha. Thì phần 1 là một phần rất là quan trọng mà chúng ta phải tìm hiểu và tôi sẽ giới thiệu kỹ hơn trong cái video tiếp theo. Bây giờ tiếp theo là cái phần số 2 trong cái cấu trúc chương trình của Arduino. Thì phần số 2 này là cái phần là có tên là Point Setup, và tất cả những cái nội dung được bao bọc bởi 2 dấu ngoặc ha, thì nó sẽ là cái phần thiết lập trong chương trình Arduino. Thì tại sao cái phần này nó quan trọng? Có nghĩa là ở phía trên khi chúng ta khai báo tất cả các cái chân mà chúng ta muốn sử dụng của Arduino, tuy nhiên việc sử dụng là ngõ vào hay ngõ ra thì nó sẽ phụ thuộc vào cái phần Point Setup này. Ở đây các bạn thấy chúng ta khai báo một cái con led có cái chân là số 3, và ở dưới đây chúng ta sẽ cho nó là có chức năng là cái điều khiển ngõ ra ha. Thì ví dụ như các bạn đọc tín hiệu một nút nhấn ngõ vào, đọc tín hiệu của một cái con cảm biến analog ha, hoặc là chúng ta muốn điều khiển một ngõ ra để xuất tín hiệu đi điều khiển cái thiết bị khác, thì chúng ta phải thiết lập chức năng của các cái thiết bị đó là ngõ vào hay là ngõ ra. Hoặc là chúng ta khai báo sử dụng các cái thiết bị ngoại vi khác giống như là màn hình LCD vân vân, thì chúng ta phải thực hiện khai báo trong phần Point Setup, đó là phần thứ 2 ha. Rồi phần thứ 2 tôi cũng sẽ là có một cái nội dung riêng để chia sẻ cho các bạn. Tiếp theo là phần số 3 là cái phần làm cho chương trình thông minh hay không ha. Thì các bạn thấy là trong cái chương trình này nè, ví dụ như ở đây là khai báo cho một cái đèn led là sáng và trì hoãn 1 giây, sau đó thì tắt. Thì để cho các bạn có thể là hiểu được và lập trình được cho chương trình thông minh, thì trong cái phần 3 này chúng ta sẽ đi rất là nhiều video liên quan đến cái nội dung của phần 3 này nha. Thì chúng ta sẽ học các cái tập lệnh, rồi các cái cấu trúc điều khiển vân vân đó. Thì tôi hy vọng là các bạn sẽ cố gắng theo dõi các cái video mà tôi chia sẻ nha. Thì các bạn thấy nè, tất cả chương trình của chúng ta nó sẽ chạy được ha, thì nó sẽ nằm
tất cả nằm gọn ở trong cái vlog này là chương trình chính. Và nội dung ở trong cái chương trình chính này nó sẽ rất là thú vị, rất là hay nha. Rồi, như vậy là chúng ta đã tìm hiểu sơ qua cấu trúc cơ bản của một cái chương trình lập trình Arduino, để cho chúng ta có thể là tìm hiểu từ những bước cơ bản nhất nha. Thì tôi hy vọng là các bạn là sẽ đừng bỏ qua một video nào cả ha. Rồi, xin cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi.